Don't you notice how hard I'm trying when there's no one else around? Me and you in awkward silence. I keep sneaking little looks your way. One day Bây giờ là 12 giờ kém 4 phút. Chuyến của mình ở số đây, số 6. Quyển sách mình mang đi trong chuyến đi lần này là mình về đến khách sạn xong. Lúc nãy mình đang mất giờ thì phải xuống tàu, nên là bây giờ mình sẽ hoàn thiện nốt. Thì câu chuyện là hôm nay mình định là sẽ đi chụp hán phục ấy, chỗ đây sẽ có make up luôn, nên là mình nghĩ là mình sẽ chỉ làm xong bước nền với cả má biết các thứ, rồi đến đấy các chị sẽ làm với cả lông mày. 2 giờ hơi lên tàu thì khoảng 3 giờ kém mình ngủ. 3 giờ kém mình ngủ xong sáng nay 5 giờ hơn mình muốn dậy để make up ấy, nhưng mà mình không dậy được, thế là phải đến tầm 6 giờ, 6 rưỡi mình mới dậy. Xong đây sẽ là tóc của mình hôm nay. Ôi, mình đang vân vân không biết nên đeo cái kính này hay là hôm trước mình mới mua 2 cái và nó đều rất cute, nên là mình không chọn cái này. Cái này trông sẽ kiểu mọt sách đáng yêu, còn cái này thì trông nó cũng mọt sách nhưng mà nó Y2K hơn, mình cảm thấy thế. Đây. Cái này hơi đần rồi. Ok, bây giờ mình sẽ đi thay đồ và đi thôi, tại vì bây giờ cũng là 9 giờ kém 10 rồi. Mình mong là 9 giờ mới ra được khỏi nhà. Điểm đến đầu tiên của mình trong chuyến đi lần này là Tường Thành Tây An, vì nơi này chỉ cách homestay của mình đúng 700m đi bộ. Và đây là một trong những công trình thành cổ được bảo tồn hoàn chỉnh và có lịch sử lâu đời nhất tại Trung Quốc. Trước khi đến đây thì mình nghĩ nó chỉ là cái tường mình chụp ảnh thôi, nhưng mà thực tế thì bức tường này rộng 18m và có chu vi lên tới gần 14km. Chính vì vậy mà khi lên đây thì mình đã rất là ngỡ ngàng, vì mình còn có thể đạp xe này, hoặc là ngắm cảnh và đi bộ rất là lâu ở trên này mà cũng không đi hết nữa. Đây là thịt dê xong thì người ta sẽ trộn với một cái sốt gì đấy, mình sẽ chấm bánh mì với cái này. Còn đây là một món mùi siêu giống phở luôn. Ăn cơm. Đây siêu giống mùi phở luôn á. Lần này đi Tây An thì mình không có chuẩn bị một chút kiến thức nào về ẩm thực cả, mà mình nghĩ là nếu có quán nào đông và trông ngon thì mình sẽ đi vào để gọi là test cái độ may mắn của mình ấy. Và rất là may vì cái quán đầu tiên mình chọn lại rất là ngon và có nhiều điều bất ngờ hơn mình nghĩ. Bây giờ chúng mình đang chuẩn bị đi để thuê đồ hán phục. Mình sợ có nên phải vì chưa chuẩn bị tâm lý. Thì từ trước đến giờ mình đến Trung Quốc mình cũng không hề có ý định là sẽ mặc thử hán phục hay là bất kỳ trang phục nào, tại vì là mình thấy mình mặc không có đẹp. Nhưng mà mọi người bảo là đến đây mà không mặc hán phục thì không được tính là đi Tây An rồi, thế nên là mình cũng hơi sợ. Và đặc biệt là thuê đồ ở đây cũng siêu rẻ, nên là mình cũng di sớm thử một lần cho biết.
bộ mình chọn kiểu nó sẽ có màu xanh xanh hồng hồng, trông khá là hiền. Bây giờ thì cảm giác cái khuôn mặt của mình nó đang không xứng với bộ đồ lắm, nên là chắc bạn ý bảo mình tẩy trang đi, tại vì sáng nay mình có make up. Dịch vụ thuê đồ ở đây thì mình đánh giá là rất đa dạng. Chỗ mình đến là một khu chuyên để thuê đồ, và ở đó thì sẽ có nhiều shop cho mọi người lựa. Nhưng mà mình thấy ở trên Xiao Hong Su có nhiều người bị trái lấy, kiểu bị make cho một cái nền mốc nguyên ý. Thế nên là mình có xem và đặt trước, cũng như là mình mang theo đồ của mình luôn. Cắp thì sẽ có khoảng chục người làm việc liên tục. Mình thấy họ làm tóc rất là nhanh và chuyên nghiệp, đến mức mà mình cứ ngồi nói chuyện điện thoại mà ngẩng lên đã thấy xong rồi ấy. 我说你吃啥？ Ta là tiểu long nữ xuyên không đây. Sau khi biến hình xong thì tụi mình cũng lên đường và ra đại đường Phù Dung Viên, một trong những cái khuôn viên vườn thượng uyển rất là đẹp và thơ ở bên này. Xong đi đến cái đoạn này thì mình cũng nhận ra là đang đúng cái đợt thi đại học ở bên này. Hình như hôm đấy là ngày cuối nữa, nên là nhìn ai cũng rất là hạnh phúc, và kiểu mọi người đều đang cầm một cái bó hoa trên tay ấy. Tất cả mọi người đang cầm hoa. Đi vào đây cảm thấy như là mình thật sự là về thời của mình rồi mọi người ạ. Đây, tôi không hề sống nhầm thời đại. Mình không biết mình là cái vai gì nữa, chắc là kiểu cách vớ vẩn gì đấy. Chào buổi tối. Mình vừa mới tháo hết tất cả mọi thứ ra, và mình như kiểu được trút bỏ một gánh nặng khổng lồ ấy. Trời ơi, cái đầu mình nó nặng cái khủng khiếp. Bây giờ mình sẽ skincare và có biết gì không? Có thể mọi người đã biết rồi. Đi ăn đêm. Tại vì đến bây giờ cái khu phố ở dưới chân nhà mình nó vẫn đang rất ồn ý. Mình phải xuống đấy làm nó ồn hơn mới được. Ui, dạo này cái môi ở chỗ này mình lúc nào nó cũng đang trong tình trạng sắp nứt ra ấy. Không biết là mình cảm giác mình bị một cái gì đấy nan y ấy. Trời ơi, mọi người nó trắng bạch ra luôn. Không ai nghĩ đây là 3 giờ sáng ở một thành phố Trung Quốc. Trời ơi, sang đường không có gì ăn. Biết gì không, chúng mình chuẩn bị ăn tôm hùm đất đấy. Đây là lần đầu tiên mình ăn tôm hùm đất sau 1 năm nữa ở Trung Quốc. Wow, xê. Bé nhưng mà vẫn còn gì đấy. Thầu và con gì đó có miến. Bye bye mọi người, mình ăn đây, chúc ăn ngon. 너는 어릴 적 밤이 되면 까만 밤이 싫어 눈을 감고서 하얀 밤을 상상했고 너는 언젠가 밤이 되면 하얀 밤이 싫어 눈을 맞추고 내게 다가와 까맣게 짙어진 밤 나는 문득 이 밤을 사랑하네요
có một cái còn chưa làm xong phần chân trên. 마음이 되면 바라고 바라던 말 기억고 말하고 말 테지 너를 문득 사랑하게 됐다고 Chúng tôi sẽ đi cái này. Cái này ở gần trong khu Tinh Mã Dụng. Nó là một cái khu outlet. Yay. Xong chúng mình sẽ chờ ở đây đến 10 giờ luôn và chờ đến 12 giờ đêm để xem biểu diễn. Cái biểu diễn này rất là khó đặt. Nó là cái rất là biểu tượng ở đây ấy. Lúc mà mình đặt thì chỉ còn lúc 12 giờ thôi. Nên là chúng mình đánh chấp nhận. Vì đã đến Tây An rồi mà không đi thì sẽ rất là tiếc. Mình bị ngã vào hàng crop. Mình đang phân vân giữa đôi này với cả đôi hồng này. Ở ngoài nó màu nó nhạt hơn, trông yêu vãi. Con nào nhỉ? Kể ra thì hơi quên nhưng mà đây là lần đầu tiên mình đi một khu outlet nào đấy ở bên Trung Quốc. Và mình thấy mình như nhà quê mới lên, mình thấy cái gì cũng hay, cái gì cũng đẹp, cái gì cũng rẻ. Thế là mình cứ vơ được cái gì là mình vơ hết. Chị đã add các loại topping là rau mùi với cả giấm. Ở trong này vui đến mức chúng mình chơi đến thẳng 10 rưỡi khi mà trung tâm thương mại đóng cửa hết luôn. Và sau đấy chúng mình cũng có di chuyển đến một cái khu khác gần với cả buổi biểu diễn tối nay. Khu này giống khu chợ Đồng Xuân ghê. Nói về lý do vì sao chúng mình không về nhà nghỉ ngơi cho đến lúc 12 giờ đêm để ra xem đúng không? Tại vì nơi diễn ra buổi biểu diễn này thì nằm ở ngoại ô, mà cũng trùng hợp là nó lại ở gần cái khu Tinh Mã Dụng hôm nay chúng mình đi. Thế nên là để tiết kiệm 4 tiếng tàu xe thì chúng mình ở lại đây chơi luôn. Và thế mọi người là ở đây vui hơn mình nghĩ rất là nhiều. Dù không có cái nào là mình dự kiến là mình sẽ đi cả, nhưng mà chỗ nào cũng hay, chỗ nào cũng kiểu rất là có cái không khí ấy. Thật sự là 11 giờ đêm sao? Good morning. Mà là ngày cuối cùng tôi ở Tây An rồi. Nhưng mà đấy, mọi người có thể thấy là có vẻ như nó hơi ốm. Hôm nay lẽ là mình sẽ dậy từ 7 rưỡi là mục tiêu của mình. Nhưng mà không có 4 giờ mới ngủ. Thế nên là mình cũng không quá trách bản thân vì việc không thể dậy lúc 7 rưỡi được ấy. Đấy, cái giọng của mình. Thế nên là bây giờ mình đang vẫn gấp nhất có thể là tầm 9 rưỡi hay ra khỏi nhà. Bây giờ là 9 giờ 15. Mình sẽ mình sẽ touch up lại, tại vì nãy mình vừa apply cushion xong và mình đã hát xì vào lông rồi. Đúng chưa? There's no feeling, it's like a song. It's playing in my heart and it won't stop. Với việc lớn lên ở một thành phố không có thân thiện với việc đi bộ cho lắm thì cái khái niệm đi bộ ở trong mình nó rất là nặng nề. Và mình cũng chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ đi bộ hay để đi chơi hoặc là để khám phá một nơi nào đó ở thành phố. Dạo gần đây ở bên Trung Quốc thì nổi lên cụm từ City Walk, chắc mọi người cũng biết rồi đúng không? Và mới đầu thì mình cũng chưa hiểu được cái khái niệm này làm đâu. Nhưng mà sau khi ở đây 1 năm thì mình đã thực sự rất là
yêu thích và tận hưởng cái việc này. Thế nên là trong các chuyến du lịch thì mình sẽ cố gắng để ra một ngày để có thể đi chơi mà không có kế hoạch gì cả, sẽ chỉ đi bộ và đi bộ thôi. Xong rồi nếu mà thấy có gì hay thì mình sẽ tạt vào, chỉ đơn giản là như thế thôi. Trước đây với mình thì xe máy là chân ái, và mình đã từng kêu ca rất nhiều về cái vấn đề là tại sao Trung Quốc không cho mình đi xe máy nhỉ. Nhưng mà thực sự đến bây giờ mình không có quan tâm có việc có xe máy hay không, về nhà mình cũng thích đi bộ thôi. Tự nhiên nhìn đến một hàng phở mọi người ạ. Phở lại còn từ Hà Nội nữa. Should I go? Phở Việt Nam. Để xem có món gì. Ê, cái chữ Coca-Cola rất là có vibe Hà Nội. Bún chả bánh mì. So I'll hold on to this feeling and cherish every moment. It comes and goes, but when it's here, it's real, it's a reminder that life is full of surprises. And sometimes all it takes is a new perspective. So I'll hold on to this feeling and cherish every moment, because I know that it won't last forever. But for now, I'll dance in the sunshine and laugh at the wind. 这类有什么好喝呢？就是氧化一之类的咖啡，然后Đây là chúng mình sẽ ngồi cà phê và chờ đến giờ ra tàu thuốc. 看起来很高级啊。是吗？这个是进会加一些桂花在里面，所以就桂花香气会比较好一些。直接倒。